Ơi hả, sáng sớm mà nghe câu này nghe giật thịt rồi nha. Nghe câu là nghe quế quế, nghe nghe câu này mắc danh dự của tôi nha. Cái nào có nói, không có đừng có nghe đồn đồng 731 đồng 10 đồng 100 là không được nha. Nghe nè em, cái nào có nói, mai mốt không có đừng có nói, đừng có thổi lỗ tai này kia nha. Không thích thằng này, chưa có thiếu tiền nào hết trơn á. Thôi cho anh em biết, trời đó giờ không có thiếu thằng nào hết trơn á. Có rồi chơi, không có rồi thôi, không có thiếu ai vậy. Sáng sớm đủ má nghe câu đó nghe giật thịt rồi đó, quế rồi đó nghe anh em. Ủa má nói câu nào nói với đây giữ thề luôn, quạo giữ thề luôn á. Ủa má chơi là không có đéo thiếu nào chưa á, ở đây có chơi không có thôi đéo thiếu. Hello chân tay mấy sầm lồ, ủa má chửi thề luôn á. Sáng chửi thề chút nghe anh em, quạo chửi thề chút, ủa má sầm lồ. Ủa má cái mặt con này đó giờ chưa có thiếu, mới thiếu nào chưa. Đó Nguyễn Thanh gì đó, bong bong thằng nào đó nói đó. Ủa má sáng nghe nói là quế là đang đi chơi vui, nghe nói câu là sùng máu lên là đỏ mặt luôn rồi nè. Máu lên luôn rồi đó, nghe câu đó là máu lên luôn rồi đó. Nghe đó câu máu là ủa máu đứt mạch máu não luôn á. Sầm sầm luôn. Rồi xin chào anh em nha, chúc anh em buổi sáng vui vẻ nha. Sáng gặp ông bên đồ đinh khí đủ ở đâu không xuất hiện không à. Hello Nguyễn Bảo Lộc. Rồi cảm ơn Nguyễn Dũng. Có mấy thằng sầm lồn á, nó thiếu ở đây đéo thiếu nào đâu. Hello Lâm Nhật Trường. Rồi vậy nói chuyện ra sáng miệng có thú quắc à, chằng quắc lại liền ơi. Chắc phim đó chắc ở khoảng tầm 10 ngày nó chắc có à anh em ơi. À, nhóm vũ đoàn đang tạo dáng nha. Đi qua đây mát. Đi Vũng Tàu mình bị Dũng rồi. Rồi Thanh Kiều. Ồ. Oh. Lâu lâu lên đây thư giãn thoáng mát kìa. Sáng bị nghe câu sốc mặt đỏ luôn rồi. Sáng rồi bị lên máu sớm rồi. Quá không có chuyện gì làm. Sáng cái lên máu luôn. Chào Dương Quỳnh. Dạ che. Phải lên máu quá rồi. Sáng lên máu sớm luôn. Mặt đỏ luôn rồi nè. Mát lên đây, phong cảnh mát trên núi mát khỏe. Rồi xin chào chúc toàn thể các anh em trên cộng đồng mạng có buổi sáng vui vẻ nha anh em. Xin chào anh em, chúc toàn thể các anh em nha. Bye bye anh em.